Còn đức vô tâm ta gắng miệt mài, ai cũng khổ ai cũng đau, vì sao muốn khổ? Còn ở nơi này che chở nhờ đức từ bi, nếu tâm mi từ bi quá độ, mẹ thương mình mới lộ chỗ cơ duyên. Cô bơi bởi thế trần ni đâu cần chi tiền bạc thế, còn ngọc đế trời cha thì luôn mở ngó lời con trẻ cầu xin con tỏ ngó đôi lời. Cô ơi cô ba lòng cô thương giống mẹ trên trời, cô ở nơi đây cô đem lời vàng ngọc, còn con trẻ học từng lời vi diệu cô ba. Bạc Liêu sứ sứ bài ca, Quán Âm Bồ Tát kiệt ba nai tường. Cô ba ơi cũng chung phận má hường, sao cô nặng gánh, sao cô đến nơi này, cô đến để làm chi? Cô giờ cũng đã khắc ghi lời vàng cô đã tung lên mạng rồi. YouTube không đòi chi tiền bạc, không gạt trần gian mà tặng khúc hát lời vàng. Cô ơi lòng cô giống mẫu hoàng, thiên la địa võng văn từng hàng ai ấy. Bao giờ cô lại cung tây diêu trì, có mẹ về đây chứng lòng. Cô ơi phận gái nhan hồng, 12 bến nước chung dòng Bửu Sơn. Con đây đâu tin thiệt hơn, mà con chỉ nguyện mang ơn mẹ hiền. Con không cần bạc cần tiền, mà con chỉ có 12 đại nguyện Quán Âm. Mẹ ơi giang thế tình thâm, mẹ cho con có từ âm ba đời. Thế gian con hát tặng đời, chứ không bán vé giống người. Thế chi những lời con trẻ tự bi, xin cô hiểu đặng lời ni con tỏ tàn. Nơi thế gian con nguyện với mẫu hoàng, cùng trên trước tra trời ngọc đế. Cha xuống đây cha đóng vai tồi tệ, mà không ghê không ngồi ai biết đặng chi nào. Cha đâu mong chi sang giàu hương thu, cha đem đời tàn là nhiệm vụ lời giáo. Cha ơi con biết làm sao đóng vai cho trọn để cùng nhau quay về. Thôi thì con cùng làm hề đóng vai đào hát tứ bề kim ngân. Thế gian con hát xa gần, tặng cho quý vị đêm này đồng chung. Con nói ca lương này cô nhắc lại, tại ông vua ông bỏ máu đi ăn mày, chứ ông bận áo đồng bào dân nào chồng lại dám lên chào ông. Nhờ ông bỏ áo đồng bào ông ra ngoài, dân nó kê nó đóng ra ngoài á, dễ dàng thường gian dân nó ngồi gần nó phân trần, ông mới hay ông kéo ra đây sao ông xử là đúng rồi đó. Còn mẫu hoàng á, bỏ mão đi ăn mài cơ bên ngoài, nó nói sao từ bi từ thiện mà bây giờ thưa kiện cái đỡ tù. Từ bi thì phải ta từ bi hay đi từ thiện, mà không có từ bi mà đi từ thiện nó thưa kiện hàng ngao. Thôi cô ba nói vậy mà tại mình đóng tù cả lương con, chứ đâu có được làm vua làm chúa giờ này. Còn cái cậu chính này thì năm nay ông phơi bày ra có quấy chứ. Rồi ông đổi cái mão ông làm ông vua chứ. Cái này nó giống vua, vua xà nút hay là vua ăn mài, vua quẳng thuốc. Vua ăn mài hàng ngày đi hát dạo, vua ăn mài hát đạo đời chung. Vua ông không phiền nói ông á, vua ăn mài quá thứ. Mình nói chứ mình nói nghe người dữ nó xử mình thì. Bây giờ không đắt thì đưa, không chưa thì sáng. À, hay tôi chiều đêm kia gặp bà bữa nay tôi gặp rồi đó. Cậu chính ơi cậu đóng vai chi, sau này ghi đủ thứ. Cậu nhớ về quá khứ xa xôi,
tôi hay kiếp này làm tôi làm tớ, cậu về đây gì hay cậu nhắc nhở cho con. Cậu cũng đâu chi mê đắm bạc với tiền, cậu muốn làm hiền hay muốn làm cha làm chú, cậu tầm vú mẹ tiên về hay cậu làm hề cho vui. Thôi thì con cũng chẳng dám khui, cậu ơi hát dạo cho vui buổi tàn. Mặc kệ tám hạ đất cũ Long Giang, cậu về Cần Thơ ai tìm ra đằng. Còn con đây đêm đêm thầm lặng, cậu về Cồn Hương cậu nhắn gửi Cần Thơ đành. Long Thanh nơi thế cao xanh, cậu hiền cũng chẳng mê danh phận thì. Cậu đi cậu có nhiệm kỳ một mình, xứ sở ai thì hiếm đâu. Còn con đây làm dấu khắp chốn, để cầm về tiền rốn mẹ thiên nương. Cậu ơi buổi chờ chiều nương, tình thương con mẹ nơi đây ai tầm. Tầm trong trong bán kia phong thần, mẹ hiền nơi thế Phật Đài Quan Âm. Con đến nơi đây tính thăm quyền cầu Bạc Liêu, xin đại cao mẹ chứng tri lòng. Từ câu con hát chẳng phô trương, thì con đứng đó nơi thế dương gian cừu trăng. Đêm nay thì thập bát nhật ngày, bởi nơi đây quý mão xuân sang 2023 đó, thì đêm nay con khó thể đôi lời. Cầu đất trời thiên minh chính bề, cầu thiên đình mẹ đứng đợi chờ ai. Đêm nay con hát lại trai Phật Đài Nam Hải Bạc Liêu nơi này. Rồi chia tay huynh đệ nơi đây, ai cũng về giá mỗi ngày cầu mẹ. Mẹ sẽ ban cho lộc tài người tu tinh, nếu ai được lệnh mẹ cho thì trên chưa có mở bò liền. Nếu ai không đắm bạc tiền, không mê danh lợi thì mẫu hiền ban giao có vàng mẹ thương dành trao cho người hiền đức có muôn miệng sao để đời. Nơi thế gian Bạc Liêu xứ người ơi, nay con trẻ đêm thầm lời gửi nhắn, chúc cho ai tình thương sâu lắng cầu Quan Âm mẹ đứng đợi chờ. Mẹ đứng phơi sương phơi nắng từng giờ, hay gió hỡi đợi chờ người đơn duyên. Rơi nơi đây mấy lời mấy tiếng, cùng mây gió quyện ngàn sương nơi thế Quan Âm đài. Mẹ ơi con miền mẹ đêm nay, rồi con trẻ đường xa vạn ly, hát cho tình thâm hát cho người tri kỷ. Con hát bằng trần gian con đâu mê đắm bạc tiền, hát cho lắm sự trần miên, hát cho ai cũng được mở xích xiềng. Từ đây hát rồi có mẹ đêm nay, tiếng quang mẹ tặng Quang Âm nơi này. Xin ân thiên, xin tất cả nơi đây cùng thưởng phụ trời Tây Gia đó. Cầu Diêu Đài Tây Diêu mẹ mẫu, cầu Quang Âm sông thâu điện linh lần. Cầu cho ba tánh nhân sanh ai cũng đồng hành lõa cứ đào, đem lời vàng hát dạo tặng trần gian. Không mê kia đắm bạc vàng, không mê danh lợi muôn ngàn lời trao, thì con trẻ đồng nhau cùng lo sứ mạng. Trần Nguyễn Lê Châu Trương Phạm nơi đời, thế gian lắm cảnh trần thời, ai tìm mình chúa nơi đời giả danh. Thôi thì cô chú cậu anh lòng thành có mẹ từng câu, ai tìm tìm ngày rồi lại tìm đêm, tìm trong não trí mẹ kia ẩn hình, tìm trong có đó tâm linh, tìm kia có mẹ tầm hình nơi đời. Quan Âm mẹ hỡi dậy thời, từ bi phổ độ con trời gian lầm.
Xin mời đáp đương Phật đài dương gian, tôi hát tăng trao những lời thi thơ. Nào có đâu bạn dễ bao giờ, xin hát tăng trần gian với dài ngu. Tình của tôi đây hơi cầu xin thế giới tâm linh hữu hình đêm nay. Cầu Quan Âm có mẹ nơi này, xin chúc cho việc cô hơi mến thương. Cùng chú anh cầu gì, nam thanh nữ tu, tu mi chẳng cần điều chi. Chỉ cầu xin khắc ghi lời vàng, xin ở đây từ tâm hỡi anh. Kìa Quan Âm Phật đài, Quan Âm mẹ đứng nắng sương giấy dầu bao niên. Mẹ qua tiền giang lâm cung đồ trần, nay tiếng hát kim ngân đêm này thập ba. Cố trăng giáng địa trần gian, nguyện cầu Quan Âm Bồ Tát rưới tặng nhành dương cùng với cam lồ. Con hát tặng trần gian, con nguyện sẽ đến tô thời cơ đồ đại diệt phù nam. Nay tìm đâu trong quá khứ có mẹ cha về, con nguyện với bề trên cầu xin có tuổi cùng tên. Cầu xin Bồ Tát Quan Âm mẹ hiền, ở nơi đây là cõi trần miền, đừng mê đắm danh lợi tiền thì mới đặng. Nay kim ngân mấy lời gợi nhân, rồi sáng mai mỗi kẻ một con đường. Tình thương trong buổi tòa chương, tình thương ai cũng đắc đường. Xin hãy ghi điều gương xưa, cầu xin Quan Âm diệu thiền. Cầu xin mẹ ơi niềm tin, cầu xin mẹ hỡi ban rơi, ban cho khắp cả dương gian có tài có lộc, có ngọc có ngân, để thần dân nó ấm được an lành. Cầu xin nơi thì thế gian đêm nay, cầu xin mẹ hỡi đêm nay trừng trị. Lời con xin đo khắc ghi, xin tặng cho đời hai chữ từ bi, tặng cho tất cả ai ai lòng từ gan nhớ. Lời của kim ngân tặng có quên tàn, chúc thế trần gian đừng có vui vàng. Hãy tu đi từ từ tâm khai huệ mở, hãy tu đi thì không vội vỡ khen chê. Đạo màu vốn thật không mê, đạo là tu tỉnh người ơi mê chi đời ta. Thế gian tôi lại chuyển hoàng, đò ngang bể ngàn cơ trời nam ban. Nay về đây trên cõi hương nhang, cầu xin mẹ hỡi Quan Âm mẹ chờ. Con đây lắm dài ngu khờ, từng lời hát dạo bây giờ tặng trao. Thương người năm tháng gặp nhau, về đây một phở để trao lời lành. Chúc cho tất cả đầu gành cuối sông hay hải biển non thành Việt Nam. Cầu tất cả ai ai đừng lòng tham để già, mà buông xả đi thì sẽ đặng mẹ thương nhiều. Cầu Lam nói nhịp cầu kêu, tình thương của mẹ sớm chiều Quan Âm
nơi này có mẹ Giang Lâm Quan Âm Đại Ngự, mẹ ơi đứng chờ. Nay đúng giờ đêm thập bát cụ nhật giang trăng nơi thế kỳ ba, mẹ ơi lời trẻ ngâm nga, lời con xin tặng kỳ ba diệt đàn. Cầu cho tất cả cơ quan các ngành các cấp dẫn đoàn lễ dân, thương nhau giữ trọn nghĩa nhân tình thâm các bậc nơi đây giữ gìn. Cầu thiên đình khai minh cửu kiếu, cầu nơi này chữ hiếu tròn sông, nơi này giống ấy lạc hồng, con cha con mẹ cũng chung dòng bửu sơn. Thôi thì đừng có thiệt hơn, đừng toan đừng tính nghe đợn thông dây. Hát ngất ngay chiều mây gió thoảng, hát nơi này không đứt đoạn lời ca. Gió mây ơi xa xa thổi mát, gió mây ơi làm mát dịu chốn cung vàng. Thế gian tôi giống bạn hàng, tôi đem tiếng nhạc cung đàn tặng trao. Bây giờ muôn thuở ngàn sao, tình thăm con mẹ từ đây thương nhau cùng. Bầu ơi thương lấy bi cùng, tuy rằng khác giống nhưng chung một vàng. Còn tôi lái đò ngàn, qua sông bể ngàn vững vàng thuyền đưa. Dạ, thì 4 giờ về luôn con. Có vàng yêu vàng lời ca, tiếng xa chân tình, mẹ thương mà chân lòng. Ngon tạo vợ đâu gần. Anh ở đâu? Nơi này mẹ quá. Bữa hồi chợ tình biên của qua quay không? Mẹ nhìn con có xuống chẳng hờ lầm, vô chồng nghiến nhăn sắc tuôn đời. Bác chợ đang con tòa tạm hai chung, bác chợ đang con tòa chờ hai. Con ơi biết nghe biết nhân là chuồng căn đức thành, thì trời phát tánh thần tiên sẽ cho ta một sức mạnh ở đình. Dầu nghĩ mẹ phai mẹ lại quá rằng, mẹ trong gió trong mây rồi, mẹ trong đây bên đàn con trẻ. Ôi giờ này trỏ trẻ vui Phật thanh tiên, được phước được duyên hồn tiên xác hữu, mà cô và con được nhân nhu tâm tình. Nhận nhìn đạo hạnh cơ duyên vào trong thể xác bình yên đêm này, còn cha còn mẹ còn thầy ơn đức cao dày công phu lòng nhân. Mà nói đi học cái chùa ông vua đó, ông bận đầu làm vua thì ông phải làm vua, ông phải chanh chua mới làm vua được, chứ còn làm thật là ngồi nín thanh mà làm vua phải chanh chua mới được à. Làm vua khổ lắm ai ơi, lo cho vạn sự đất trời lê dân, làm vua khổ ấy muôn phần chứ đâu sung sướng mà cần làm vua. Lo cho dân cho nước trong cái vừa. Quân vương ơi quân vương ngồi điện ngọc cung di, phải biết chi cho người dân đau khổ. Đừng vì chắc chắc chẳng gian ấy, vì má hồng mà bền bồng trên mặt nước, thì làm sao được theo quân vương đường phước cho con. Ơi là ơi ông bao la rồi ta lại qua bờ. Nước qua bờ con từng chờ buồn ba, ôi sông ba đào nhồi nhá tiêu tan. Chợ này thấy cảnh bắc ngang, tiếp nhìn thấy đó tiếp mà lệ sầu. Thấy đây cái cảnh mặt rầu, còn đâu trở lại mà trầu quân ở dương.
cầu quân dương giáng lâm thế đàn Nam Kỳ, cầu dương giang hay có thánh hoàng hộ thì, cầu dương giang có ông Di Lặc xuống trần độ đời thì muôn dân hết khổ nạn, kỳ ba pháp danh ta bái từ là Di Lặc Phật Dương mang ba tay thế, cầu Ngọc Đế Giang Lâm Kỳ Tam tới thế gian ai am tường, vì ngài Phật Dương ai cũng đợi chờ tình. Bởi Phật Dương chưa bao giờ ai gặp, hai Di Lặc tái sanh đời có cặp mắt xa, mắt nhãn thiên nhìn khắp cõi ta bà, xem có thật tu thời tâm chân thiền. Cặp mắt thánh dòm xem tứ hải, khắp dương trần lòng quảng đại yêu thương. Hỡi quân dương Di Lặc đất Nam đường, xin hạ giáng trần tiên bụi hà, cầu quân dương bề trên đức chí cả, một anh hào đứng đầu để thống trị giang sơn. Hỡi Việt Nam bang ai là đấng minh hoàng, cầu trên trước thượng hoàng thiên lâm hạ giới. Nay con cầu chúc sang năm mới, Quý Mão rồi cũng đến kỳ ba, nơi thế gian lâm cảnh ta bà, rồi thần đến có bài ca vi diệu. Con hát đây như lời con dân biểu tấu trình trên thượng vũ hoàng thiên. Nguyện cầu xin Bồ Tát thị hiện nhân duyên, để ban cho lễ thư tu hiền. Bởi lễ dân nghèo khổ không bạc không tiền, ai là đấng quân dương bờ kho lương ban rải, ai là đấng minh chúa phạt lộc trời để ban rải thế tam quân, ai là quân dương tôi sẽ quỳ trước bệ đơn trình to giữa cung vàng, hãy ban đi phát lộc hoàn toàn, mở đức thì ân cho thần dân tôi bái chầu phục mệnh. Người là bậc minh chúa giáng lâm đời, giữ đất nước được bình yên. Người là Phật thánh tiên lại giáng kỳ tam hạt hạ trần miền. Người là đấng quân dương thương nước không trong ba tiền, hãy yêu thương dân cầm cân nẻ mực, mới đúng là quân dương đúng bậc con trời để thống trị giang san. Còn tôi đây nguyện quân dương thương hết trần gian như tất cả tấm lòng vàng. Hỡi quân dương thần tiếp sinh cuối hàng, hãy thương yêu dân phát tài ngân lộc tặng. Còn tôi thầm lặng trao lời cho khắp cả bốn biển năm châu, phận hèn làm dâu tôi đâu dám chi đài ngọc cung vàng, mà chỉ ai ai là con của đức Ngọc Hoàng phát lộc cho dân để muôn dân không đồ than, không oán hận nơi trần, gọi là đấng
minh quân. Nay nguyện cầu xin nơi đây có thần linh, cùng có điện mẹ Quán Âm Đài. Mẹ thương lộc đi cho các quan ngài, bảo vệ lệ dân đồng tân nẻ mực. Ai là đúng bậc con trời, xin nhớ lời Kim Ngân hát bằng mạng ba. Tôi hát bằng trần gian, không cần chi bạc vàng tiền ngàn. Xin chúc cho trần gian con cha Ngọc Hoàng, đất địa văn lai kỳ nay tam mạc hạ. Xin tất cả các ngài cùng hội đồng trăm quan, nguyện cầu thanh thang mở lời ra tiếng Ngọc lời vàng. Thương yêu muôn dân khắp cả dân làng, hai yêu thương nhau mở màn ba kết thúc. Thì cốt nhục thao đó da vàng, đâu có gì mà lại ghét dơ. Ơi hỡi trần nhớ, mau đỏ vàng da thấm đượm quyết thống một màu. Trăm họ lê dân cũng thế khóc gào, khổ nạn khắp nơi trần ơi cứu độ. Ai là quân vương mở kho vàng, để rải khắp dân gian. Ai về Nam Bang là một người quân vương, yêu mau đỏ da vàng. Chủng tộc Nam Bang chung một quyết hồng bàng, ai thương yêu nhau cùng nhau lời vàng chia sẻ. Tôi nhắn nhủ đêm này rồi sáng phải chia tay. Tôi hát ngày nay hạnh ngộ nhân duyên nơi Quán Âm Phật Đài. Bạc Liêu ơi con nhớ mẹ đêm ngày, con hát với cô bà với cùng đây có cậu. Năm dậu Phật ra đời thì thế giới sẽ bình yên. Lời này cầu xin hữu nhân duyên hạnh ngộ đêm này, do bởi nhân duyên của Đức Phật Thầy. Bởi thế khai minh lời vàng châu ngọc nhà, có Đức Thầy Quỳnh là đạo hòa hảo sân trình ông tơ. Thầy hỡi thầy ơi, sao quyển thiên thư tứ tuyệt ngũ ngôn thầy chép lại đành rành. Sao quyển thiên thư bút ta đầu gành, lục bát thất ngôn trường thiên vi diệu. Thầy cũng giác ngộ độ đời, làng thôn hòa hảo phú tân. Thầy về An Giang giảng dạy lê dân, đạo nghĩa đạo nhân sống phải ở đời. Ai là quân vương đúng bậc con trời, học hạnh của ông Tư thì phước dư Đông Hải. Thầy cũng giảng bài sao quyển tuyệt trần gian, còn tôi đây chỉ một trang bìa. Tôi hát đêm nay rồi sáng sẽ quay về. Chúc tất cả tu đi đạo đề trong mật ẩn. Tu rồi đặng hồn thần xác trần cũng đặng viên dung.
bởi nơi đây tôi hát trần gian Bạc Liêu sư Quán Âm Phật đài. Bởi đêm nay thưa thớt khách ít quá chừng, mỗi khi đêm đêm về đây lễ mẹ, người đi chen chúc thật đông đầy, mà sao bây giờ thưa thớt có bao nhiêu. Tình này mẹ ơi thương lắm, tình thương mẹ hát đỏ chi, mẹ reo mẹ kêu thương trẻ ít nhiều, con hát bao nhiêu gửi cùng mây gió tặng, con hát cho trần miền tình sâu lắm người Việt Nam, con hát nơi đây con hát ngoài sân mà gió mát thanh đời, con hát tặng trao cũng hát từng lời, tặng thế quân tam đâu nào còn bàn vẽ, con ngồi mẹ hiền đình hay dính miệu mẹ Quán Âm, tình này vạn năm tình của mẹ thiêng liêng ban rải đứa cam lồ, nhành diệu rưới tan bệnh dịch tan liền, mẹ rưới tan đi tình kia sân hận, mẹ rưới giận sân đời cho tắt liệm khắp muôn dân, con từ đây nguyện lòng hận sân buông bỏ mẹ thương nhiều, bởi con đây một kiếp làm liều hát tặng thế gian nơi đây màn bạc hà, đêm vắng canh tàn tình ban cả khắp muôn nơi, cầu mẹ mẹ ơi mẹ ơi mẹ ơi linh hiện trên trời, mẹ cầm thanh tịnh kia nhớ nhành dương liệu mẹ rưới tan đời, cho ai có sân si từ đây buông bỏ, xin mẹ chúc thanh tịnh bình cho bệnh gì cũng đặng bình an, cầu thế giới năm ban cùng áo bốn biển năm châu thức tỉnh quay đầu, hãy thương nhau như một phép diêm màu, con hát mấy câu tặng nhau bàn bạc hà, cầu cho tất cả nam thanh nữ tu quay về cha mẹ thương lộc tài ngân. Muốn Quan Âm thăm năm ngũ hành để dành năm ăn, rồi con có tiền hết tu phiền mới lên thiền Bồ Tát, mỗi lần tan nát rồi đi đâu. Bây giờ cô nói với con nè, không trách người mê, không kia người tiền, con làm vậy cô ba thấy, cô ba thấy con hát hết thôi, con lấy tiền con đi chơi đằng con hát sao cho nó mát từ người, con hát rồi đâu, con ngủ một giấc con thức dậy con còn một cắt mở mắt hát nữa, không có bữa hát với con, thấy không? Con nói vậy nè, con mẹ con cha con ông con bà con một nhà con trong nhà vui vẻ trong nhà, con ngày xưa cô hát năm ta đắc bồ tát 17 năm, giờ lo không xong lên Gò Công ở chảnh á, tại nước nó bò lên gò ở đây, đây khởi cầu khởi sinh phải lấy đức tin của mình nè, làm người chân thật thật vô tâm, chân ngang nó ca diện mà nó không có đồng tiền để ba ca hết thôi, không có ăn chân để thả, không có giấc giả đâu con. Con đây nè, cô ba ca nè, tình tiền nghiệp ai tới tay lương tâm, tới giờ Quán Âm nhiệm màu chẳng gian biết bao nhiêu nỗi tàu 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 tàu
tình tiền nghiệp ai té tay lương tâm. Tới giờ quang âm nhiệm màu chẳng gian biến tan bao nỗi sầu gác đó ta nguyện cầu. Cho nên đó là lời cân nhắc không mắc, mà bữa nay vì thương cả lương rồi, con mình chỉ đóng cả lương thôi, này có máu cả lương. Thầy nói rồi không nói nữa, mình sửa mình tu. Còn hẳn còn thù tổ dương ma, còn khổ đau tới giới bằng cầu. Giờ này nhờ gì? Đảng lãnh đạo mình giả hết cả lương. Lèo lắm. Tu phải nhắc người ta tu. Tu là gì? Tu phải ăn chay niệm Phật là tu. Mà tu